Người nghèo chẳng ngại nắng mưa, chỉ sợ lười biếng rồi thua chính mình. Đường dài từng bước mà đi, chậm thôi cũng tới xa gì gian nan. Ai ơi nhớ lấy lời vàng, tay làm hàm nhai xóm làng đều khen. Mai sau con cháu lớn lên, cũng nhờ đức tính làm nên cuộc đời. Có làm thì mới có ăn, đó là chân lý bao năm vẫn còn. Có làm thì mới no lòng, bao nhiêu cố gắng chẳng hoài phí đâu. Có làm ngẩng mặt ngước đầu, không vay không mượn chẳng cầu cạnh ai. Có làm hạnh phúc dài. Món thịt hầm Quảng Đông, có gì liên hệ Nhung Nhung nhé.